nửa đêm nhớ chuyện xưa vào đời. Đường phố vắng đêm nào quen một người mà yêu thương xót trao nhau trọn lời. Để rồi làm sao quên, biết tên người quen, biết nẻo đi đường về và biết để tâm tư những đêm ngủ không yên. Anh em mình đang trải nghiệm chất âm của đôi JBL A822, cái loa này mình vừa mới về, siêu đẹp nha, siêu đẹp luôn đấy. Đây là âm ly Bune 710 mình ghép vào đôi loa A822, tiếng rất tốt nhưng mà giá rẻ. Âm ly này cũng còn rất đẹp, giá chỉ có 4,5 triệu thôi. Đây loa này không có chỗ chê, từ tuyến loa đến thùng bách các thứ thì tuyệt vời luôn rồi, đẹp từ lưới liếc rồi luôn nha. À, loa này ship hàng cho anh em thì anh em không có chỗ chê được. A822 có mức giá bên mình là 8,900,000. Cộng với con âm ly Bune SA710 4,5 triệu đâu đó vào khoảng 13,400,000. Anh em sở hữu ngay con âm ly vào đôi loa A822 để nghe nhạc vàng, nghe nhạc tây cũng được ha. Xin chào, hẹn gặp lại. Xin cảm ơn.